Mới vừa giao tới luôn nè cả nhà. Bây giờ là 5 giờ sáng. Nay thịt trễ 1 tiếng hả chú ha? Bò tươi củ chi lên. Củ chi lên. Ồ. Đó, thấy chưa? Đó, cái này cũng đã. Bắp nè. Hi, xin chào quý vị khán giả. Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay Phú sẽ dẫn mọi người đi ăn cái món mà Phú không có hảo, nhưng mà cái quán này thì Phú lại ưng ý cái vị ở đây và muốn chia sẻ đến cho mọi người. Đó là món bún bò Huế chị tôi, ở địa chỉ là 69 Vạn Kiếp, phường 3, Bình Thạnh. Thì bây giờ chúng ta sẽ lùi thời gian một tí xíu để xem cái quy trình nấu nướng ở đây. Thì mọi người có thể thích khúc nào bấm vào khúc đó nha. Tụi mình có phân ở trên YouTube rồi. Quán này sẽ bán cả ngày 24/24 luôn. Rồi, mời cả nhà like, share và ấn vào nút subscribe chúng ta xem tiếp nha. Mới vừa giao tới luôn nè cả nhà. Bây giờ là 5 giờ sáng. Nay thịt trễ 1 tiếng hả chú ha? Là ở Củ chi lên, bò tươi củ chi lên. Củ chi lên. Củ chi. Lát hồi chúng ta sẽ xem được cái lượng thịt đó. Đó, đây là cái thịt mới vừa lấy về luôn nha. Coi như là cái thịt này là mình bán cả ngày luôn hả cô Yến? Cái này là mình bán một buổi sáng. Một buổi thôi. Rồi nó sẽ giao tiếp cái hàng mới nữa. Sáng rồi trưa thì hết thì mình lấy làm cái buổi trưa. Dạ. Cái này mình đang rửa là cái gì cô Yến ha? Cái này là gầu nè. Gầu. Gầu đào mỡ rồi. Cái này có gầu mỡ, gầu nạc. Cái này là nạm vai nè. Nạm vai. Nguyên cái bắp luôn. Bắp bò, bắp cái bắp hoa, cái này là cái bắp hoa nè. Dạ. Cô cầm, nhờ cô cầm coi cái bắp nữa. Đó, cái sớ bắp luôn. Cái này nó lóc ra, còn cái loại này cái bắp hoa này. Tại vì nó tròn nguyên rồi nè. Dạ. Đây là gân trong hả? Gân trong. Thì mình luộc lên, mình hầm lên nó thành. Giờ nhìn không có thể biết là gân trong cả nhà. Mình mới đầu cái người đến thì mình thấy. Màu trắng, gân trong sẽ là màu trắng như vậy. Đó, cái này gì đây cô? Cái này là cái gân vàng đó mà. Gân vàng. Gân vàng, gân trong. Như đặc biệt ở đây nhất của mình là gân vàng. Tại vì cái này người ta ít bán. Ít bán. Ít có người ta nấu cái gân này. Gân vàng là nó nằm ở khúc nào của con bò? Cái này là giống như cái dây chằng. Dây chằng. Cái gân cổ đó. Gân cổ. Gân vàng với gân cổ. Bên đó là cái gì vậy cô? Cái này là giò heo. Giò heo và xương bò luôn. Xương bò. Cô cầm cái khúc xương bò lên cho con. Thì xương đó hả cô hay là ở đâu? Xương ống. Xương ống. Rồi xương cổ. Xương cổ. Rồi. Bên tay muối hột đúng không? Bên tay muối hột ở bên giữa. Muối hột rồi. Mình ngâm tí để rửa vớt ra.
Thế là xong chưa cô? Lại giờ mình vớt sao bỏ vô nấu. Dạ. Ngâm nãy giờ lâu rồi. Cái miếng này nó còn sót gì không? Đen đen là gì? Cái này nó là Lông đó. lông Nó là sót. da bò đó thấy Da không? bò. Da bò đây. Nó là thịt tươi. Thì nó người ta mổ từ khuya là người ta đưa lên đây cho mình là mình bỏ vô nấu luôn. Dạ. Bò đen này, bò vàng. Bóc bò khá dễ sợ. Bò này nằm vào đây nè, nằm này nó có gân gân ngon nè. Nước nó trong đó. Mình ngâm muối, Dạ. ngâm muối ướt nó ra. Những cái máu với lại chất. Không mút, nó không mút tanh. Giờ biết gân trong là màu trắng. Trong Bên trong nó lúc mà thì nấu chín xong rồi nó trong suốt rồi. Mà giờ nhìn giống như tủy nè. Xuồng. xương. Cô cầm cô cho tụi con coi với cô. Coi hả? Cái xương này mình nấu này để lấy nước thôi chứ nó thịt thì nó không có bao nhiêu hết á. Dạ. Nói gì nữa. Này với lại xương ống thì nó có tủy thôi. Rồi do thì bỏ vô hầm mà vớt ra, còn xương thì Tính tổng thể là một ngày là bao nhiêu ký xương, bao nhiêu ký thịt hả cô? một ngày xương là phải 20 kg. 20 ký xương. Có khi hơn, nấu nhiều thì mình bỏ nhiều, cứ nấu 10 kg, 10 mấy ký. Một buổi là 10 mấy ký. Mình nấu khi 15 kg hay 10 kg. Giò. Còn cái giò bự. Đó. Cái giò. Này là giò heo. Giò heo. Bún bò nhưng lại có giò heo. Đúng rồi. Cần phải bắt mấy cái này luôn. Rau nha, rau này là mình lấy từ chợ đầu mối nè. Từ chợ đầu mối luôn hả cô? Đúng rồi. Ủa sao con thấy giờ cũng mấy cái cửa hàng tiện lợi nó cũng có mà. Chợ ở dưới quê lên là người ta chở lên tới đây cho mình luôn. Dạ. Chợ từ dưới quê lên. Đây là thấy có tito, rau thơm, Rau quế, húng cây, tía tô, cánh dưới. Rau nêm thì có rau răm với ngò gai với hành lá. Ủa cô rửa nữa hả con? Rửa này mình rửa khoảng 2-3 nước không được chứ. Vì nó sợ những cái cát rồi này kia. Dạ. Cô bọc lại rồi bỏ vô tủ này. Dạ. Đây là rau muống là cái gì? Để rửa hết rồi xong rồi để cho nó ráo. Để cho vô bọc lại. Đây là bắt chuối rồi.
Trong nồi con thấy có sẵn mỡ với lại giò heo hả cô? Xương nó không có trong đó hả? À, cô bỏ một lớp ở dưới rồi, giờ cô bỏ thêm cái tươi vô nữa. Đây mình cái nồi này là nồi hầm Bắp. thịt. Giờ nồi này mình sẽ hầm trong bao lâu luôn hả? 2 tiếng, cái này 2 tiếng, hơn 2 tiếng. Dạ. Tại cái nồi này mình nấu nó nhanh. Đây là mỡ đúng không cô? Đúng rồi. Wow. Này gọi là sao cô? Cô đang làm Thì bớt bên này bớt để ngồi bên này mình múc bán là nó không có vướng ở trong cái tô á. dạ. Chứ còn không mà nó vô trong cái tô nó không có đẹp. Đây là một cái nồi cô nấu sẵn để bán cả nhà. Cô vớt một cái phần mỡ với một số nguyên liệu bên đây để bỏ qua cái nồi trước đó để nó tăng cái độ hương vị lên. Đó, cô lấy cái nước lèo bên đây cô múc vào thêm luôn. Nấu kiểu xếp lớp. Có xả, có thơm. Một cái nồi này bao nhiêu lít con? Một nồi 100 lít. 100 lít là mình chỉ cần một trái thơm với một sải thôi hả con? Ruốc là mình làm một lần nhiều thì mua lần nhiều luôn nha. Đó. Một muỗng là đủ rồi hả con? Ruốc. Rồi. Giờ là giò nó được rồi nè, vớt ra nè. Wow. Cái lòng. Cho. Nóng à. Thơm quá. Rồi luôn một thịt luôn nè, bạn nhìn nè bạn cả. Chân thực. Cái thịt ok nha các bạn. Chừng gãy cái đũa nha cô. Rửa cong vòng. Bắp. Cái này là bắp nè. Cái đó là nạm vai, cái này là bắp nè. Ồ. Đó, thấy chưa? Đó, cái này cũng đã. Bắp nè. Rồi, sau khi mọi thứ đã hoàn thành, giờ là thịt sẽ được cắt và xếp lên quầy. Cục bắp đã ha. Thơm quá, cái mùi thịt thơm lắm đó cả nhà.
Đó, cả nhà đã xem cái quy trình mà làm bún bò Huế rồi ha. Thì coi như là bây giờ là tủ đang được sắp xếp các nguyên liệu lên. Giá cho một tô bún bò Huế đây sẽ là với giá là 45.000, tái chả, nạm chả. Đó là 2 topping. Bắt đầu mà chúng ta thêm 50.000, chúng ta sẽ có thêm một cái topping nữa là 3 topping. Tô đặc biệt luôn là 65.000. Còn một cái tô mà đầy đủ không giò là 55.000. Topping đã được xếp lên, có giò, có nạm, có gân, có tái. Trời ơi, cái này nước lèo thơm quá trời, sôi quá trời. Cô ơi, cho con hỏi một tí xíu nha. Rồi. Con thấy ra là cô là gốc Huế luôn đúng không cô? Đúng rồi, cô người Huế. Dạ, nhưng mà cô nấu như vậy là cô có điều chỉnh gì không cô? Có, mình phải điều chỉnh lại ở đây theo khẩu vị của người Nam nè. Dạ. Người Nam người ta cũng ăn được, mà người Trung cũng ăn được, mà người Bắc người ta cũng ăn được. Dạ. Nên là nó không có, nó có là hương vị, nó mang cái hương vị của Huế. Dạ. Là nó đúng gốc Huế luôn. Dạ. Nhưng mà mình đi gia giảm theo cái khẩu vị đó. Đúng gốc Huế thì nó sẽ thiên về ngọt hay là như thế nào? Nó hơi mặn mà nó thâm chứ nó không có, nó không ngọt lắm mà không mặn lắm, mà nó không có ngọt như miền Nam. Con hiểu rồi. Thì Nam thì sẽ thêm, chúng ta thêm cái độ ngọt vô. Tí sẽ thì mình ở đây thì nó đậm đà hơn. Dạ. Rồi nhờ cô làm cho con một tô đặc biệt. Rồi, ok. Đây, tô đặc biệt là tô màu trắng này. Tô màu trắng, đúng rồi. Tại vì nó có nhiều cái tô để cho mình phân biệt cái vậy mới biết được. Không thì không biết được. Một tô thôi cô ơi, một tô to trước thôi. Đây là chả bò, chả bò, chả cây, chả này tới cái chả Huế nè, chả bò, chả cua. Ở đây cô bán với mẹ bán từ năm 87 này. Trước là đặc biệt sẽ có gừng vàng, gừng trong, chả, giò đầy đủ. nhiều quá. Gừng đây. Không biết nước lèo nữa chị. Đưa nó bé luôn. Gừng vàng đúng không? Gừng vàng nè, gừng trong nè, 3 lời chả nè, cái thịt tái nè. Tái này là để thẳng lên luôn. Đúng rồi, để thẳng lên mình chan nước lên luôn. Giò nữa. Wow. 65.000. Đúng rồi. Đây là 65.000. Rồi, bỏ luôn cô. Chưa có hành, chưa đủ 65 theo không hành vô 65.000. Hành nữa 65.000, nãy là 64.000. Đúng. Có cho nước béo không? Dạ. Cho xíu nước béo cho đẹp nha. Dạ. Nước béo là trong đây đúng không? Trong này luôn. Tất cả là trong này à. Rồi giờ nhìn thấy cái tô không thấy thịt luôn. Nước béo thì cứ lấy cái lớp mỡ ở bên trên là được nước béo. Rồi, 65.000, chỉ giòn thấy cục giò thôi. Rồi, nói thiệt với cả nhà là bây giờ là vừa buồn ngủ mà vừa đói bụng. Tại vì 4 giờ rưỡi là dậy rồi. Từ lúc quay đến giờ là 8 giờ là cũng làm một ly cà phê sữa rưỡi rồi. Mà vẫn chưa có xi nhê gì hết. Rồi trên bàn ở đây á, thì có một cái điểm mà Phú rất thích. Đó là có rất là nhiều gia vị cho mọi người có thể nêm nếm theo khẩu vị của mọi người. Có chanh, sa tế, ớt, đường và mắm ruốc cho ai thích thêm vị đậm đà. Rồi bây giờ mình làm một cái chén nước mắm mình chấm nè. Mắm ớt nè, tế vô. Đó. Ra mình cũng không có chuộng món này, cho nên cũng không biết sao cho nó lạ lạ, cho nó ngọt ngọt cái mắm á. Nếm. Không biết được hay không. Này coi đại chọi ra tới cay quá.
Rồi, Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún bò với chị tôi. Bà, cô lấy nước béo nhiều nha. Đấy. Nước dùng ở đây rất là đậm đà, nhưng mà nó cũng không phải là dạng quá ngọt theo kiểu người Nam mình. Rau chứ. Đây có ra Tito. Giá. Rồi, để tăng thêm những hình ảnh. Ủa gì vậy? Có một điều đó là mọi người, bạn mèo rất là ghét mắm, nhưng mà bún bò Huế có ruốc thì bạn mèo ăn được. Mày la cái gì? Không, tao có bao giờ tao bỏ ruốc vô bún bò Huế vậy đâu. Thì mày không bỏ, nhưng mà vốn dĩ trong tô bún bò Huế có ruốc đúng không? Thì cái gì mắt không thấy thì ăn được rồi. Vậy nên sao mày không ngại cái mùi đó? Không dám lấy nhiều nha cả nhà. Để cho nó vừa thôi. Cái này là mắm ruốc đã pha rồi. Còn cái mắm ruốc mà chúng ta thấy nấu á thì là mắm ruốc nguyên chất. Phủ thêm một ít đường vô nha. Đó. Mua lại cho ta. Thì cho nó thêm có chất ngọt thôi. Cái này tùy theo khẩu vị của mọi người. Còn tôi bún bò Huế này nó đã đậm đà rồi. Đó. Đẹp đẹp Nó thơm vị ruốc hơn mà nó ngọt hơn một tí. Đó là khẩu vị của mình. Tái thì chúng ta không cần chấm. Gân vàng, ngon là gân cổ. Tôi rất ăn là gân này. Cảm giác nó vừa giống thịt. Cái miếng thịt dày á mọi người. Gì vậy? Có nhạc. Gân trong. Chấm à? Gân trong. Bạn chấm lại các bạn. Đó. Chấm đi. Cái này thực tế là vậy các bạn. Đôi khi hố cái là phải chấm lại. Gân trong nó không bị nhũng. Ra đi vô mát bạn. Nước chả này sẽ dạng mỏng cái gì. Chả này ăn thì nó sẽ không có cảm giác cái cắn vô cái giòn, nó ít, không có nhiều mà ngon, vừa vị. Đây, tay trái chả bò, tay phải chả cua, chấm chả cua. Rồi cuối cùng là ăn hết tô là gọi là trả tiền các bạn. Cái chả cua này ăn nó hơi lạc. Mà vẫn có vị ngọt khi mà chúng ta nhai hết. Chả bò. Các loại chả đều không có cái độ giòn nhiều. Cay nóng quá. Rồi giữ nóng lâu cái nè. Miếng Nam vừa có mỡ gân. Cái thịt bò mọi người, nó mềm và nó có chất ngọt, một chút mỡ, một chút gân, bò tươi. Châm cối, cục giò. Cái tô này nó mà trước mắt là nãy giờ Phú cũng no mắt rồi đó. Ngon. Ok,
xong rồi hỡi những ai yêu thích bún bò Huế với gọi là hương vị đậm đà với cái nồng hậu của vị ruốc thì hãy ghé quán này thưởng thức thử nha. Thì như Phú nói, Phú không hề đảo bún bò Huế, nhưng ở đây thì Phú thấy là cái hương vị nó rất là ăn rất là dễ ăn, nhưng mà nó vẫn giữ được cái nét của miền Trung. Và điều đặc biệt đó chính là có rất là nhiều gia vị trên bàn để mọi người có thể nêm nếm cho đúng khẩu vị của mọi người mà không sợ nó lệch vị. Với giá 45.000 cho tới 65.000 thì mọi người cũng hình dung cái 65.000 cũng quá trời topping, 45.000 cũng rất là vừa phải để cho mọi người ăn. Có một cái điều đó là nếu mà ai ăn nước béo á, thì lưu ý một tí xíu, đó là cái nước béo này nó khá là béo và nó dễ ngấy, có thể sẽ gây ngán, thì mọi người có thể nói lấy ít thôi. Lưu ý cái điều đó. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Ai đã từng ăn ở đây và có cảm nhận về clip này thì như thế nào, mọi người hãy bình luận ở phía dưới nha. Bây giờ chắc là phải tạm biệt mọi người rồi. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.